của câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh khi mà Sơn Tùng được mời đến sân để hát mà đéo có khán giả, thì cái cảm giác lúc đó của Sơn Tùng nó là như thế nào? Em nghĩ rằng là khi mà em được làm những cái gì mình thích ấy, thì dù là mình vất vả hay dù mình sẽ có nhiều những áp lực hơn, mình sẽ cảm thấy nó rất là sướng. Tại vì mình đang được thỏa thích những cái mà mình rất là đam mê, mình muốn chinh phục. Rất tự tin, đúng, rất đam mê. Và thời gian gần đây thì có vẻ như Sơn Tùng không đá sân nhỏ Cỏ Đen nhiều nên nhìn Tùng có vẻ mập hơn, nhìn béo hơn, đúng không? Nhìn như con lợn quay ấy. Rõ ràng mình về đấy tôi chẳng phải suy nghĩ gì cả. Tôi chỉ việc ăn đồ của bố mẹ tôi nấu, tôi chỉ việc quây quần bên bố mẹ tôi chỉ việc ngồi tâm sự bố mẹ tôi, sao không béo được. Đó. Sơn Tùng có thể chia sẻ một chút về cái mối quan hệ giữa Sơn Tùng và CR7 nó là như thế nào được không ạ? Làm việc chung, ăn chung, có khi là nằm ngủ chung nữa. Như vậy là khá là thân thiết đúng không? Và trong cái khoảng thời gian mà Sơn Tùng ra cái MV như này có anh thì không biết rằng anh Bảy có những cái lời nhắn nhủ hay là cái inbox gì dành cho Sơn Tùng trong thời điểm rất là khó khăn đấy không? Đừng quan tâm nhá, anh em luôn ở bên. Bài hát mới hay lắm. Một câu hỏi hơi tế nhị dành cho MTP đó là đã bao giờ Sơn Tùng đang nện gấu hoặc đang mây mưa với một người cùng giới hoặc khác giới gì đó mà Sơn Tùng phải dừng lại cái việc đó, dừng lại việc đó để theo dõi một trận bóng của Ronaldo hay là của Real Madrid hay chưa? Thời gian sau Tùng sẽ bật mí cho mọi người. Không biết rằng là cái đối với Sơn Tùng thì cái ấn tượng gì là ấn tượng nhất của Sơn Tùng đối với cả CR7? Sơn Tùng có thể chia sẻ không ạ? Những cảm giác khó chịu, những cảm giác muốn đập đồ, rất là nhiều kỷ niệm cùng với nó. Và nếu như Sơn Tùng được sắm vai một huấn luyện viên hoặc là một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp thì không biết Sơn Tùng sẽ chọn cho mình cái cá tính như thế nào? Có thể là một người bạo dâm, có thể là một thánh nữ, hoặc có thể là một bad boy. Thực ra thì bad boy thì cũng hơi quá. Em muốn trong một nhân vật như kiểu là một chàng trai lém lỉnh này, một anh chàng có vẻ là không có gì nguy hiểm nhưng bên trong là một chàng trai nguy hiểm chẳng hạn. Đó, mình nên thử sức ở những vai trò đôi khi là một nhân vật ác nữa. Không biết mặt mình có ác được không nhưng mà mình thích, tại vì đó là chinh phục. Vâng, rất cảm ơn Sơn Tùng ngày hôm nay đã có mặt ở đây và tham gia đối thoại trò chuyện với các khán giả của Ghế Bóng Đá tại cà phê Đèn Mờ. Và cuối chương trình thì rất mong Sơn Tùng có thể thể hiện một cái ca khúc, một cái đoạn nhạc mà Tùng đã sáng tác, và cái sáng tác của Tùng gửi tặng đến các khán giả của Ghế Bóng Đá được không ạ? Cầm tay anh, dựa vai anh, kề bên anh, nơi này có anh, gió mà cầu tình ca ngàn anh ra vụn qua nhẹ ôm lấy em. Cầm tay anh rồi dựa vai anh, kề bên anh, nơi này có anh. Khép đôi mi thật lâu, kể mỗi người nào ngày đầu.